Uh-huh. When I look nice, there's no wind or nothing. It's pretty calm. It's gonna be a good day. Today we have cậu Cang. Alright, have a good day. Let's go, baby! Yeah. Let's go, man! Get some more fish. Uh-huh. Yeah. Tiếp đi. Rất là đèn cái giấy đợi xuống có lắm chậm á. Đừng lấy cái chuột bên đuôi luôn á, Sáng. Đừng lấy cái chuột bên đuôi luôn. Thấy chưa? Đó, mình lấy thân cọ luôn đó. Ôi chà. Cặp này bự nè. À. Oh wow. Oh down. Dễ sợ quá. Oh Nathan kìa. Nathan rồi. Rồi, okay Nathan. You know what to do? Go up a little bit more. Kéo nó vô chút nữa. More. Yeah. Heavy. Beautiful. Yeah. Yeah. One. Finally. Which one? Oh my goodness, it's deep in there. Is it? Yeah, can you get it? Hold tight. Yeah. Wait, let me stop. Get it up. Cậu Cang cũng được luôn kìa. Bắt Bình xong cậu Cang tới Nathan. Good job, Nathan. Okay. Nice. Okay. Okay, bye bye. Time to let go. Chơi vậy.